Vinhomes Golden City, đại dự án với quy mô hơn 240 ha, sở hữu ưu thế vị trí cổng vàng đa điểm chạm. Tọa lạc tại vị trí đắc địa nơi cửa ngõ đông nam của thành phố Hải Phòng, Vinhomes Golden City đón đầu quy hoạch hạ tầng phát triển. Kết nối trực tiếp tới các tuyến giao thông huyết mạch như đường cao tốc Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, đường sắt Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, đường cầu Rào Ba, đường vành đai 2. Với trợ lực bởi quy hoạch đường kết nối liên vùng, từ Vinhomes Golden City, cư dân có thể kết nối thuận tiện tới trung tâm Hải Phòng cùng các khu vực kinh tế lân cận với thời gian tối ưu. 10 phút kết nối tới trung tâm thành phố Hải Phòng, cảng hàng không quốc tế Cát Bi, khu kinh tế Đình Vũ, Cát Hải, 15 phút đến khu du lịch quốc tế Đồi Rồng. 20 phút đến khu kinh tế mới Nam Hải Phòng, cảng quốc tế Lạch Huyện, Quảng Ninh, Hải Dương, 60 phút tới thủ đô Hà Nội. Nằm giữa tâm điểm vượng khí của phố cảng, Vinhomes Golden City sẽ bứt tốc trở thành tâm điểm giao thương vân tầm quốc tế.